Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Một cái bài toán mà mình được đặt ra là nếu như mình có tiền nhiều thì mình sẽ rất là rộng rãi và rất là thoải mái ở cái phần trang trí, phải không các bạn? Nhưng mà mình có tiền ít thì mình có thể xây dựng cái mẫu nhà hành lang chữ L không? Và ngày hôm nay trong cái video này mình sẽ chia sẻ và phân tích một số điểm gửi đến mọi người cái mẫu nhà hành lang chữ L giá rẻ ở quê nông thôn. Thời gian qua mình cũng cảm thấy rất là vui vì mình đã tư vấn cho rất là nhiều gia chủ xây dựng ra thành công cái mẫu nhà hành lang chữ L ở nông thôn. Và đó cũng chính là một cái niềm vui rất là lớn của mình vì đã giúp ích được một phần rất là nhỏ cho bà con, cô chú bác và anh chị, và cũng tạo nên một cái diện mạo mới cho những cái mẫu nhà truyền thống ở nông thôn. Đó cũng chính là lý do và mục đích mà mình theo đuổi tiếp tục thực hiện những cái mẫu nhà truyền thống nữa gửi đến cho mọi người tham khảo. Hiện nay thì cái giá vật liệu và nhân công nó tăng cũng rất là cao các bạn. Để hoàn chỉnh một cái mẫu nhà hành lang chữ L ở nông thôn thì cái chi phí thấp nhất của nó là dao động khoảng từ 4 triệu trở lên 1 mét vuông các bạn. Với một cái chi phí này thì với nhiều người là nó khá là cao các bạn. Tuy nhiên ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người một cái mẫu nhà hành lang chữ L bán tiền chế. Và trong cái mẫu nhà này mình tiết giảm rất là nhiều những cái chi tiết trang trí nhằm mục đích là giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái mẫu nhà hành lang chữ L. Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người một cái mẫu nhà hành lang chữ L bán tiền chế với cái chiều rộng mặt tiền là 8m và cái chiều sâu là 19m gửi đến mọi người tham khảo. Vì sao mà gọi là bán tiền chế các bạn? Vì cái phần sảnh ở phía trước là mình không có đúc bê tông mà mình sẽ đợp tôn luôn các bạn. Và mình đi sa gồ rồi sau đó là mình đợp tôn. Bán tiền chế là một cái phương án mà nó giúp giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho tất cả những cái mẫu nhà các bạn. Vì bán tiền chế thì nó thực hiện rất là đơn giản và cũng rất là nhanh chóng. Và với cái mẫu nhà này nó thực hiện bán tiền chế ở cái phần sảnh phía trước, từ cái phần sảnh trở ra phía sau là lợp tôn một mái. Nếu các bạn có dịp quan sát cái mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống đơn giản này thì mình cũng đã tiết giảm rất là nhiều những cái chi tiết trang trí như là phần phào chỉ, phần đúc bê tông và phần trang trí các bạn. Mục đích của mình là giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái mẫu nhà này. Và cái mẫu nhà này mình đang tư vấn cho gia chủ với một cái chi phí là khoảng 3,2 triệu 1 mét vuông hoàn thiện nha các bạn. Và cái mẫu nhà hành lang chữ L được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng, nhưng mà với những cái gia chủ mà cái kinh phí mình hạn hẹp nhưng mà cái công năng sử dụng của mình nó lại nhiều, và mình rất là mong muốn và khao khát xây dựng theo cái mẫu nhà hành lang chữ L, thì mình có một cái phương án nào không các bạn? Thì mình có một cái phương án là mình sẽ giả tiền chế các bạn. Giả tiền chế ở đây với cái mẫu nhà này không phải là mình đi sát hợp mà mình xây tường các bạn, nó sẽ không có được bền, và mình sẽ tiến hành vẫn là xây đổ bê tông cột và xây tường theo truyền thống, nhưng mà chỉ tiền chế ở một số vị trí như là cái phần sảnh phía trước thôi các bạn. Cái phần lan can của cái nhà này mình cũng thiết chế luôn các bạn, và sẽ thực hiện là cái phần cái lan can sắt và không có tiến hành ốp gạch trang trí ngoại thất và nội thất cho cái mẫu nhà này. Vì cái mẫu nhà này mình đặt để ban đầu là cái giá rẻ các bạn, làm sao tiết giảm cái chi phí xuống thấp nhất, nhưng mà nó vẫn có một số cái điểm nhấn nhất định giúp cho cái mẫu nhà này nó trở nên dễ thương và nó lạ mắt hơn so với những cái mẫu nhà khác. Nhưng mà cái mức độ hoàn thiện của nó thì cũng chỉ dừng lại ở cái mức độ nhất định thôi nha các bạn. Về phần mặt tiền thì cũng được thiết kế rất là đơn giản các bạn, đổ cục vuông 250 tạo cái điểm nhấn bằng cách là sơn cái màu. Sau đó thì phần sảnh này sẽ được tiền chế các bạn. Tiền chế có nghĩa là mình sẽ đi sa gồ và sau đó mình lợp tôn. Mặt tiền thì cũng không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp. Còn mình sẽ tiết chế cái phần cái phào chỉ đi rất là nhiều cho cái mẫu nhà này. Về cái phần chiều cao nền thì được thiết kế là 750, tương ứng với đó là 5 bậc tam cấp. Còn về cái thân nhà này cao 3,6 m thôi nha các bạn. Vì nhà giá rẻ do đó là mình không thể nào làm cao hơn nữa, vì nếu mình càng làm cao thì cái vật liệu của mình nó tốn càng nhiều, thì tương ứng như vậy nó sẽ phát sinh thêm nhiều cái chi phí. Còn về cái phần cái mái nhà này cao 1,2 m nha các bạn. Đây chính là nhà
mái dốc, một mái không có xây thùng và đập tôn. Về phần cửa thì mình sẽ chọn cho cái mẫu nhà này là cửa nhôm thường hệ 1000 giả gỗ nha các bạn, và không có sử dụng cửa sắt hoặc là cửa nhôm sinh pha. Vì cái hiện nay cái phần cái cửa nhôm thì nó phải dao động khoảng 1,4 triệu trở lên 1 mét vuông các bạn. Mình nói ở ban đầu là cái mẫu nhà này mình đang tạm tính cho gia chủ là 3,2 triệu 1 mét vuông hoàn thiện, và cái tổng diện tích xây dựng của mẫu nhà này là 8 x 19 là 152 mét vuông, và cái chi phí hoàn thiện của nó là 3,2 triệu 1 mét vuông. Như vậy tổng cái chi phí của cái mẫu nhà này là 486 triệu nha các bạn. Và mình có một số cái lưu ý khi mà cái mẫu nhà giá rẻ này với 486 triệu để hoàn chỉnh cái mẫu nhà này, nó thực tế ra nó cũng rất là meo luôn các bạn. Ở đây mình nói meo có nghĩa là nó rất là hạn chế ở nhiều cái chi tiết, như là không có ốp gạch nội thất và ngoại thất, và cái phần móng thì sẽ được giả móng thôi nha các bạn. Tuy nhiên trong trường hợp này thì gia chủ phải hoàn thành cái phần nền xong, có nghĩa là cái phần nền là mình đã bơm cát rồi nha các bạn. Mục đích của mình thực hiện cái mẫu nhà này là gửi đến những gia chủ mà mình rất là yêu thích những cái mẫu nhà hành lang chữ L, mà cái kinh phí của mình lại nó hạn hẹp, nhưng mà mình rất là muốn giữ cái phương án mẫu nhà hành lang chữ L để gửi đến mọi người tham khảo. Và mình có tiết chế rất là nhiều những cái phần chi tiết, cũng giống như là những cái phần lưu ý về cái phần hoàn thiện cái ngôi nhà này, giúp cho ngôi nhà này nó hoàn thiện với một cái chi phí được xem như là thấp nhất. Thì cái phần trần của cái ngôi nhà này sẽ được đóng là trần khung xương nổi nha các bạn, trần khung xương nổi 60 x 60. Hiện nay thì cái giá trần khung xương nổi nó sẽ dao động khoảng từ 100.000 trở lên 1 mét vuông nha các bạn, nó sẽ thấp hơn so với trần thạch cao. Vì nếu như mình chuyển sang cái phương án trần thạch cao thì cái ngôi nhà này đương nhiên là nó sẽ đẹp, nhưng mà nó tăng cái giá thành lên thì nó sẽ phát sinh thêm cái chi phí ngoài ý muốn. Và kèm theo đó cái mẫu nhà này mình sẽ lấy cái tên của nó là mẫu nhà quê nha các bạn, vì không có trang trí nhiều, cũng giống như là đặt để những cái phần chi tiết trang trí. Kèm theo đó là cái mẫu nhà này nó rất là phù hợp xây dựng ở quê với một cái kinh phí và hạn hẹp. Kèm theo đó là nó rất là chất phác và nó rất là nông thôn các bạn. Ở quê bà con mình rất là yêu thích mẫu nhà hành lang chữ L vì cái vẻ rộng thoáng của cái hành lang chữ L mang lại, cũng giống như là cái tiện ích về việc sử dụng công năng. Mình có thể tận dụng cái hành lang chữ L này để làm cái lối đi vào trong cái khu vực bếp và phòng sinh hoạt chung. Kèm theo đó cái hành lang chữ L này mình có thể đặt một cái bàn thư giãn và một cái bàn tiếp khách trong trường hợp nhà mình có đám tiệc các bạn. Có thể nói đây chính là một cái điểm hay và một cái lợi thế rất là mạnh mà cái hành lang chữ L này mang lại. Chính vì vậy mà được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng cái mẫu nhà này. Vì sao cái phần lan can mà mình chọn là lan can sắt các bạn, nhằm giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái ngôi nhà này. Kèm theo đó thì tạo nên một cái vẻ rất là mới lạ cho cái ngôi nhà này, nó được trở nên sinh động hơn. Kèm theo đó là cái phần chân nền đó thì mình sẽ được ốp đá chẻ nha các bạn. Vì cái đá chẻ được xem như là một cái vật liệu rẻ nhất trên thị trường hiện nay, sẽ áp dụng vào trang trí chân nền cho cái ngôi nhà này nó trở nên cứng cáp hơn. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích cái mẫu nhà hành lang chữ L giá rẻ với cái chi phí hoàn thiện, vật liệu và nhân công là 3,2 triệu đồng trở lên một mét vuông. Kèm theo đó là mình cũng có một số những điểm mà nên lưu ý cho cái mẫu nhà quê ở nông thôn này. Tuy nhiên mọi người sẽ có một cái sự thắc mắc là 3,2 triệu thì là mình sẽ làm được những cái việc gì thì mình cũng đã có cái phần lưu ý ở bên trên. Về công năng của cái ngôi nhà này thì nó cũng khá là đầy đủ các bạn. Cái phần sảnh trước và sảnh bên rộng 3 m, một phòng khách kim, phòng thờ, 3 phòng ngủ, khu vực bếp, 2 nhà vệ sinh và một phòng sinh hoạt chung. Có thể nói là công năng ở bên trong thì nó rất là rộng rãi và phù hợp cho một gia đình 2 thế hệ sử dụng. Về cái màu sắc phối cho ngôi nhà này thì mình sẽ lấy màu trắng làm nền, còn cái màu nhấn lúc này đó chính là màu tím hoa lavender nha các bạn. Và cái mẫu nhà này như mình đã nêu ở trên thì mình sẽ không sử dụng gạch ốp để mình trang trí, mà mình sẽ sử dụng cái màu sơn làm cái điểm nhấn cho cái ngôi nhà này. Về 5 bậc tam cấp thì mình sẽ ốp gạch giả đá nha các bạn.
Còn cái gạch nền của cái nhà này sẽ được chọn là gạch 60x60, gạch đá và bóng kính nha các bạn, để tạo nên một cái điểm nhấn giúp cho ngôi nhà này nó trở nên sinh động và thu hút ánh nhìn của nhiều người hơn. Thì cái phần cái phần sảnh cửa 4 cánh sẽ được thiết kế là một cái bồn hoa nha các bạn, để tạo nên một cái bảng xanh, cũng giống như là giúp cho cái không khí ở cái khu vực này nó trở nên mát mẻ hơn. Ở nông thôn mà mình xây dựng được một cái ngôi nhà hành lang chữ L như thế này, mặc dù nó là giá rẻ, nhưng đó cũng chính là cái niềm mơ ước của rất là nhiều bà con mình ở nông thôn, và là một cái mơ ước cả cuộc đời luôn đó các bạn. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ gửi đến mọi người với một cái kinh phí mà mình hạn hẹp, mà mình lại rất là yêu thích xây dựng cái mẫu nhà hành lang chữ L, để gửi đến mọi người tham khảo và lựa chọn. Kèm theo đó là có một cái động thái chuẩn bị về cái kinh phí trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Video của mình đến đây đã xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới, thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm là một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà hành lang chữ quê ở nông thôn mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.